Thaco Podcast, chuyên mục chuyện nghề, chân dung về con người công nghiệp, cùng những đức tính tốt đẹp của cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên thông qua công việc và nghề nghiệp. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast, chuyên mục chuyện nghề. Đây là chuyên mục mới trên Thaco Podcast trong năm nay. Tại chuyện nghề, chúng tôi mong muốn giới thiệu chân dung về con người công nghiệp cùng với những đức tính tốt đẹp của cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên thông qua những chia sẻ, những câu chuyện chân thật nhất về công việc, nghề nghiệp, từ đó góp phần xây dựng môi trường làm việc văn hóa và thuận tiện. Và sau đây kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị đến với cuộc trò chuyện tại Thaco ô tô Phú Mỹ Hưng, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi là Then Mây và khách mời của tập đầu tiên trong series Thaco Podcast chuyện nghề ngày hôm nay. Trân trọng giới thiệu anh Nguyễn Tuấn Hào. Trong tập này chúng ta sẽ cùng anh Hào chia sẻ về công việc tại xưởng dịch vụ bảo dưỡng sửa chữa. Xin chào anh Tuấn Hào ạ. Kính chào quý ban lãnh đạo và các anh chị em cán bộ công nhân viên Thaco đang lắng nghe chương trình. Vâng, đầu tiên thì xin mời anh Hào có thể giới thiệu đôi chút về bản thân để cùng làm quen với các anh chị em cán bộ nhân viên đang lắng nghe chương trình được không ạ? Tôi tên là Nguyễn Tuấn Hào, hiện đang công tác tại Thaco ô tô Phú Mỹ Hưng với vị trí là quản đốc xưởng dịch vụ sửa chữa. Tôi vào làm việc ở Thaco ô tô vào ngày 16 tháng 11 năm 2012, thì tính đến nay cũng đã gần được 12 năm công tác. Thời gian đầu vào Thaco ô tô thì tôi cũng có ứng cử cái vị trí là kỹ thuật viên máy gầm điện Mazda, cũng tại chi nhánh Mazda Phú Mỹ Hưng. Trong quá trình công tác 12 năm qua thì cũng được sự tin tưởng của ban lãnh đạo và cấp trên, thì tôi cũng trải qua nhiều cái vị trí công việc khác nhau tại Thaco ô tô. Dạ thưa anh, chắc hẳn là khi bắt đầu gắn bó với một công việc nào đó thì chúng ta thường nghĩ đến chữ duyên. Vậy đâu là cơ duyên đưa anh đến với công việc này và gắn bó với Thaco ô tô ạ? Đúng là nghề nghiệp thì cũng có chữ duyên. Trước khi tôi vào Thaco ô tô thì trước đây tôi có công tác bên công ty xí nghiệp công nghiệp và dịch vụ ô tô Isamco, trực thuộc tổng công ty Samco, cũng sửa chữa bảo dưỡng khoảng được 4 đến 5 năm. Sau đó tôi nghỉ và đổi công việc khác nhưng mà không liên quan đến ngành ô tô. Tuy nhiên thì đi ra làm chỉ được vài tháng và thấy không phù hợp với bản thân. Sau đó được sự động viên từ gia đình và chính yếu nhất là của ba tôi. Ba tôi khuyên tôi là một nghề chính còn hơn 9 nghề phụ. Cho nên là tôi đã quyết định quay lại với nghề chính phù hợp với bằng cấp mình đã đi học ở trường là ngành sửa chữa ô tô. Sau đó tôi cũng có đi xin việc tại các hãng. Và cũng có một cơ duyên nữa là tôi nhớ trong một ngày đó tôi đi phỏng vấn 2 chỗ, là buổi sáng phỏng vấn cho Mitsubishi và buổi chiều là phỏng vấn ở Thaco ô tô Phú Mỹ Hưng. Sau khoảng một tuần thì tôi nhận được điện thoại mời đi làm của phòng nhân sự Phú Mỹ Hưng và công ty Mitsubishi. Sau khi suy nghĩ thì tôi quyết định lựa chọn Thaco ô tô Phú Mỹ Hưng với vị trí kỹ thuật viên máy gầm điện Mazda để tham gia làm việc cho đến ngày hôm nay. Dạ, có thể thấy ba chính là người đã truyền động lực cho anh để quay trở lại với công việc đúng với ngành nghề mà anh đã học. Và dịch vụ sửa chữa là công việc mà khi nhắc đến, người ta thường sẽ nghĩ đến hình ảnh của những kỹ thuật viên làm ở các xưởng dịch vụ, với các công việc chính là bảo dưỡng và sửa chữa xe sau bán hàng. Theo May cho rằng không chỉ đơn thuần là bảo dưỡng sửa chữa, mà những người làm việc ở xưởng thì ắt hẳn phải là những cán bộ nhân viên am hiểu về kỹ thuật ô tô, có đam mê với nghề thì mới có thể tiếp nhận và xử lý đúng với những yêu cầu của khách hàng, mang đến cho họ dịch vụ tốt nhất tại Thaco ô tô. Vậy thì xin anh hãy chia sẻ thêm về những tính chất hay những đặc trưng của công việc ở xưởng dịch vụ sửa chữa được không ạ? Với công việc của một kỹ thuật viên, dù là kỹ thuật viên máy gầm điện hay kỹ thuật viên đồng sơn, thì tất cả đều cần sự am hiểu về kỹ thuật ô tô và đặc biệt là phải đam mê tận tâm với cái nghề thì mới có thể làm việc được lâu dài, đồng thời gia tăng được cái năng suất và hiệu quả công việc. Tuy nhiên khi làm trong môi trường hãng thì cần nhiều điều kiện hơn để đảm bảo tính tuân thủ từ thương hiệu, như hiện tại bên đây là có Kia, Mazda và Peugeot, BMW, và theo quy định đặc thù của công ty thì trong tự mỗi cá nhân cần phải đào tạo và tự đào tạo để bồi dưỡng kiến thức, năng lực chuyên môn để đáp ứng yêu cầu với từng thời điểm. Trước đây thì tôi cũng nghĩ là một kỹ thuật viên sửa chữa ô tô sẽ là cực nhọc, quần áo tay chân lấm lem dầu nhớt.
Nói chung là khi mà nhìn bên ngoài thì một người kỹ thuật viên sẽ không được sạch sẽ lắm so với những cái vị trí như là tư vấn dịch vụ. Tuy nhiên thì những năm gần đây và đặc biệt là trong môi trường làm việc chuyên nghiệp, đa số các hãng đều đã kiểm soát rất chặt và thay đổi rất nhiều để nâng cao hình ảnh kỹ thuật viên chuyên nghiệp. Điển hình là tại xưởng dịch vụ Thaco ô tô Phú Mỹ Hưng luôn kiểm soát và yêu cầu nhân sự cần tuân thủ tính 5M, xưởng gọn gàng, sạch sẽ, đeo bảo hộ đầy đủ khi thực hiện bảo dưỡng hay sửa chữa xe cho khách hàng. Có thể là trong quá trình bảo dưỡng hoặc sửa chữa thì tay chân có thể dính lem dầu nhớt, nhưng mà quần áo, đầu tóc phải luôn tươm tất, sạch sẽ, gọn gàng, tạo sự tin tưởng và đảm bảo chất lượng sau sửa chữa, gia tăng hình ảnh của một kỹ thuật viên chuyên nghiệp trong mắt khách hàng. Để đảm bảo và kiểm soát được các vấn đề trên thì vai trò của các anh là vị trí là quản đốc, phó quản đốc cần được phát huy. Ngoài cái việc quản trị các chỉ số KPI về năng suất, hiệu suất và doanh thu công lao động của từng tổ nhóm cá nhân, thì cái việc điều hành hoạt động xưởng dịch vụ hàng ngày để phục vụ khách hàng, đảm bảo về tiến độ, chất lượng, sự hài lòng khách hàng cũng rất quan trọng. Và song song đó là cần phải thường xuyên và định kỳ đánh giá cái tay nghề của kỹ thuật viên, đánh giá các rủi ro trong công việc hàng ngày có thể dẫn đến khiếu nại của khách hàng và đặc biệt là sự không hài lòng của khách hàng về chất lượng, về dịch vụ hậu mãi. Khi đánh giá được các vấn đề đó thì phải cần thường xuyên đào tạo nội bộ, tổ chức đào tạo nội bộ định kỳ các ngày trong tuần, có thể là 1 tiếng, 2 tiếng, hoặc là làm cái chuyên đề, 1 tháng 1 chuyên đề để truyền đạt kinh nghiệm và chia sẻ kiến thức đến các anh quản lý trung gian như là tổ trưởng và trực tiếp là các anh kỹ thuật viên để nắm, thực hiện và đồng thời thông qua đó sẽ kiểm soát được các rủi ro trong công việc hàng ngày. Và có thể thấy là công việc nào thì cũng sẽ có những thuận lợi và khó khăn riêng. Vậy thì theo những trải nghiệm của mình, anh thấy đâu là những thử thách khi làm việc trong xưởng sửa chữa và cách để xử lý những khó khăn đó là như thế nào ạ? Trong cái xưởng dịch vụ sửa chữa thì có nhân sự kỹ thuật viên đã có kinh nghiệm lâu năm, thường là trên 2 đến 3 năm. Ngoại trừ những nhân sự mới tuyển vào kinh nghiệm dưới 1 năm thì thử thách cũng không có nhiều. Vì tùy theo cái thời gian công tác và kinh nghiệm của từng kỹ thuật viên thì các anh phó quản đốc và tổ trưởng chuyên môn sẽ phân giao công việc phù hợp với năng lực từng nhân sự, giao việc từ việc nhẹ đến việc nặng, làm từ việc dễ đến việc khó. Song song đó là vừa giao việc và vừa hướng dẫn nhân sự để đảm bảo được cái yêu cầu công việc và phù hợp với tay nghề của nhân sự. Các khó khăn mà nếu có thường phát sinh trong xưởng là khi mà sản phẩm phát sinh những cái lỗi mới thì ban đầu các kỹ thuật viên sẽ còn nhiều cái bỡ ngỡ, có chút khó khăn. Tuy nhiên do mình là hệ thống cho nên là chủ động tác nghiệp với các đơn vị khác để tìm kiếm thêm thông tin xem là các đơn vị bạn đã có gặp hay chưa. Đồng thời là cũng có thể nhờ hỗ trợ từ bộ phận kỹ thuật dịch vụ của miền, những phòng điều hành hỗ trợ tham mưu hướng dẫn thêm. Thưa anh, vậy thì trong vai trò là quản đốc xưởng máy gầm điện Kia Mazda Peugeot và còn là cá nhân xuất sắc năm 2023 tại Thaco ô tô, xin anh có thể chia sẻ cho đồng nghiệp cùng biết những bí quyết để có thể trở thành một kỹ thuật viên giỏi, một nhân sự có năng lực tại xưởng sửa chữa được không ạ? Thực ra thì không ai sinh ra đã giỏi sẵn. Vì theo tôi làm việc gì cũng vậy, cần sự chịu khó và tận tâm với nghề. Đây cũng là một trong những đặc tính quan trọng thể hiện tinh thần tận tâm phục vụ của Thaco ô tô. Vì khi có tâm thì bản thân mới có động lực để làm việc, phát huy hết cái năng lực với nghề và để hoàn thành các công việc của cấp trên giao. Thì nghề nào cũng vậy, thời gian đầu lúc nào cũng có nhiều khó khăn và thử thách. Nếu bản thân mình có cái định hướng và xác định rõ mình là ai, mình đang làm gì và mong muốn mình như thế nào trong tương lai thì tôi nghĩ mình sẽ có động lực hơn, gắn bó dài lâu hơn với công việc mà mình đã chọn. Mỗi người sẽ có một cái năng lực và định hướng nghề nghiệp khác nhau, nhưng nếu mình xác định được và theo đuổi nó thì ắt sẽ thành công. Và tôi đã từng đọc đâu đó một cái câu rất là hay là khi bạn muốn kết thúc, hãy nhớ lại lý do khiến bạn bắt đầu. Chỉ cần bạn không dừng lại thì việc bạn có tiến chậm cũng không là cái vấn đề. Dạ vâng, vậy thì với kinh nghiệm và những trải nghiệm làm việc của mình, theo anh công việc hiện tại mang lại cho anh những cơ hội như thế nào và các tiêu chuẩn cần thiết định hướng để phát triển kỹ thuật viên lên những vị trí cao hơn như là tổ trưởng hoặc là cố vấn dịch vụ ạ? Đối với tôi thì trong 12 năm công tác tại Thaco ô tô thì cũng đã được ban lãnh đạo trao nhiều cái cơ hội thử thách ở nhiều vị trí khác nhau. Tuy nhiên thì ở mỗi vị trí đều cho tôi những góc nhìn khác nhau về công việc. Và bên cạnh đó cũng bổ sung kiến thức cho tôi để hoàn thiện bản thân hơn thông qua từng công việc đảm nhiệm.
Còn nếu mà nói với một kỹ thuật viên hay là tư vấn dịch vụ tại xưởng dịch vụ thì như Thiên May cũng thấy là mỗi vị trí sẽ có một cái con đường phát triển có thể là không giống nhau. Có thể là khi mà tư vấn thì phát triển lên là trưởng phòng kinh doanh, còn kỹ thuật viên thì phát triển lên tổ trưởng, phó ban đốc và quản đốc. Tuy nhiên xuất phát điểm vẫn là mỗi nhân sự phải tự trang bị cho mình về kiến thức và cái chuyên môn để hoàn thành công việc được giao một cách tốt nhất. Và đồng thời thì thông qua công việc hàng ngày cũng phải cần đào tạo và tự đào tạo để trau dồi thêm cái năng lực, bổ sung các kỹ năng mềm để mình hỗ trợ trong công việc hàng ngày. Và một điều theo tôi nghĩ là bên cạnh đó cần phải hiểu và nắm rõ về quan điểm định hướng phát triển của công ty. Vì thông qua đó để xác định được nhu cầu và mục tiêu của mình là đang có gì và thiếu gì để mình bổ sung và trang bị thêm nhằm phù hợp và phát triển theo từng giai đoạn cơ cấu và phát triển của công ty. Cuộc sống chỉ mang đến cho bạn 10% cơ hội và 90% còn lại là cách bạn trải nghiệm thế nào với nó. Dạ vâng, Thang May nghĩ rằng là với những chia sẻ vừa rồi của anh Tuấn Hào thì chắc hẳn là các anh chị em cán bộ nhân viên đang lắng nghe cũng đã ít nhiều hiểu thêm về công việc ở xưởng dịch vụ bảo dưỡng sửa chữa tại Thaco ô tô, cũng như là mang đến những thông tin hữu ích cho những kỹ thuật viên đang làm công việc này. Và thay mặt cho những người làm chương trình, trân trọng cảm ơn anh Tuấn Hào vì đã dành thời gian đến với Thaco Podcast Chuyện Nghề. Kính chúc anh thật nhiều sức khỏe, thành công, tiếp tục đóng góp giá trị vào sự phát triển chung của công ty. Xin cảm ơn chương trình. Kính thưa quý vị, nhằm tăng tính tương tác cũng như giải đáp các thắc mắc của cán bộ nhân viên xoay quanh các thông tin về Thaco và các tập đoàn thành viên, nghiệp vụ chuyên môn, các hoạt động nội bộ, ban biên tập triển khai một hỏi đáp trong Thaco Podcast chuyên mục Chuyện Nghề. Quý cán bộ nhân viên có câu hỏi hoặc những chia sẻ muốn bày tỏ, vui lòng gửi về một hỏi đáp tại trang tin mythaco.vn. Chúng tôi sẽ trả lời trong số podcast tiếp theo. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại tập Thaco Podcast Chuyện Nghề ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã lắng nghe chương trình. Cán bộ nhân viên có thể nghe đầy đủ các tập Thaco Podcast trên YouTube Thaco Group, website và ứng dụng MyThaco và đón nghe các tập Thaco Podcast mới nhất vào thứ 6 cách tuần. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập tiếp theo.